Pháp tổn thất nặng khi Mbappe bị gãy mũi. Tiền đạo chủ lực tuyển Pháp Kylian Mbappe bị gãy mũi sau tình huống va chạm mạnh với Kevin Danso trong trận thắng Áo 1-0. Mbappe dính chấn thương sau tình huống cố gắng đánh đầu đứt cuối trận nhưng lại đập mặt vào vai trung vệ Kevin Danso. Và va chạm khiến chân sút người Pháp ôm mũi để máu nằm sân trong ít phút. Được các bác sĩ chăm sóc, Mbappe lại chạy vào sân khi chưa được trọng tài cho phép nên phải nhận thẻ vàng hy hữu. Ngay sau đó, huấn luyện viên Deschamps buộc phải rút tay săn bàn chủ chốt của tuyển Pháp ra thay bằng lão tướng Olivier Giroud. Phát biểu trên kênh TF1 sau trận, huấn luyện viên Deschamps xác nhận đúng vậy, có lẽ Mbappe đã bị gãy mũi. Ngôi sao của bóng đá Pháp sau đó lên xe cứu thương đến thẳng bệnh viện kiểm tra mức độ nghiêm trọng. Nguồn tin từ tờ Lipid cho hay các bác sĩ và ban huấn luyện tuyển Pháp sẽ sớm đưa ra quyết định liệu Mbappe có phải phẫu thuật mũi hay không. Với chấn thương kiểu này, nếu chơi các trận còn lại ở Euro 2024, Kylian Mbappe sẽ phải đeo mặt nạ bảo hộ. Hơn 20 đồng minh NATO đồng loạt thống nhất mục tiêu quốc phòng. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết hơn 20 thành viên NATO sẽ đặt mục tiêu chung về phân bổ kinh phí ít nhất 2% GDP cho lĩnh vực quốc phòng trong năm 2024. Phát biểu với trung tâm nghiên cứu Wilson tại Washington, ông Stoltenberg cho biết có khoảng 20 quốc gia thành viên NATO hiện đáp ứng mục tiêu chi tiêu quốc phòng, trong khi cách đây 5 năm con số này là dưới 7. Ông nói điều này tốt cho châu Âu và Mỹ, nhất là khi phần lớn xung đột này đối với Mỹ. Trong 2 năm qua, hơn 70% số thương vụ mua sắm quốc phòng với chi phí hơn 140 tỷ USD của châu Âu và các khu vực khác đều từ các công ty Mỹ. Ông Stoltenberg đang ở Washington để chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh NATO vào tháng tới tại Washington và dự kiến có cuộc gặp tổng thống Joe Biden. Thời điểm các nhà lãnh đạo NATO đặt ra mục tiêu chỉ 2% GDP cho quốc phòng là tại hội nghị thượng đỉnh năm 2014. Vốn chỉ có 3 thành viên Mỹ, Hy Lạp và Anh đạt được mục tiêu vào lúc đó. Khi ấy NATO có 28 thành viên, hiện con số này là 32. Ông Stoltenberg cho biết xu hướng tăng chi tiêu quân sự của các thành viên NATO bắt nguồn từ Việt Nam kiểm soát Crimea vào năm 2014. Ông từng chia sẻ, kế hoạch của chúng tôi đã bắt đầu trước cuộc xung đột với Ukraine nổ ra. Chi tiêu quốc phòng của NATO đã trở thành vấn đề gây tranh cãi trong những năm gần đây, đặc biệt khi cựu tổng thống Mỹ Donald Trump cáo buộc với châu Âu chỉ quá biết chọn nên buổi chính họp và dựa vào sự bảo vệ của Mỹ. Đầu năm nay, ông Donald Trump đã làm dấy sự phẫn nộ khi cho rằng Mỹ sẽ không bảo vệ các thành viên NATO nếu không chi tiêu đủ cho quốc phòng và thậm chí còn khuyến khích Nga tấn công họ. Chi tiêu quốc phòng của nhiều quốc gia châu Âu đã tăng mạnh kể từ cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra vào tháng 2 năm 2022. Các quan chức NATO khẳng định những nước thành viên châu Âu hiện đã vào cuộc ăn cướp an ninh quốc gia. Vẻ đẹp nổi loạn của quốc mẫu là Mỹ, Trung. Tuy vẻ ngoài có phần nổi loạn, song lối sống của Melania lại hoàn toàn khác biệt. Melania vừa tròn 19 tuổi cách đây vài tháng. Cô sinh ra tại Mỹ, mang quốc tịch Mỹ, song trong huyết quản có đến một nửa là dòng máu gốc Á. Melania bắt đầu sự nghiệp người mẫu từ rất sớm. Nhờ sở hữu vẻ đẹp lai lạ mắt, vóc dáng cân đối, cô nàng nhanh chóng lọt vào mắt xanh với nhiều công ty người mẫu. Từ năm 13 tuổi, Melania đã thường xuyên xuất hiện trong những bộ hình thời trang, tự tin phô diễn vẻ đẹp cá tính. Khác với nhiều người đẹp gốc Á trộm hình tượng hiền lành, ấp, Melania từ nhỏ đã định hướng theo style sexy, nóng bỏng. Ngoài những đường nét lai tây khá góc cạnh, bản thân chân dài sinh năm 2005 cũng thích trải nghiệm những tạo hình nổi loạn. Vẻ góc nhằm khoe triệt để làn da màu mật ong và body khỏe khoắn, săn chắc. Dù chưa tròn 20, song Melania thường xuyên phô diễn ra thịt trong những bộ đồ kiện vải. Lợi thế của cô nàng là cặp chân dài, vòng eo thon và khuôn ngực tự nhiên, vừa vặn. Trên cơ thể của vẻ đẹp phong dài rất nhiều hình xăm nhỏ, giúp vương thêm thấy quyến rũ, cá tính. Tuy vẻ ngoài có phần nổi loạn, song lối sống của Melania lại hoàn toàn khác biệt. Cô duy trì lối sống lành mạnh để giúp phốc luôn tổ trạng thái hoàn hảo nhằm phục vụ công việc. Mỗi ngày, Melania đảm bảo uống ít nhất 2 lít nước lọc để đào thải độc tố, giữ da đủ ẩm và hạn chế thêm ăn vặt. Ngoài nước lọc, người đẹp còn uống nước dừa, nước tham và các loại sinh tố. Ngay cả trong các bữa ăn, Melania cũng ưu tiên các món lỏng như súp, cháo để nhanh no bụng và giảm áp lực cho hệ tiêu hóa. Sinh ra và lớn lên ở Mỹ, nhưng Melania rất thích đồ ăn Trung Quốc, đặc biệt là các món thanh hầm bổ dưỡng, tốt cho sức khỏe và vóc dáng. Với các món trên giàu nhiều dấu vết đặc trưng của ẩm thực Trung Hoa, cô ăn vừa phải để tránh thích nước, tăng cân. Trong khi nhiều vị cô gốc Á thích sở hữu làn da trắng, thì Melania lại yêu làn da giảm nắng của mình. Cô thường xuyên tắm nắng để da có độ bóng khỏe tự nhiên thay vì dùng tới các biện pháp nhuộm da thịnh hành tại Mỹ. Trước khi tắm nắng, chân dài 19 tuổi thoa kem chống nắng thất ký để đảm bảo da không bị tia UV hủy hoại. Melania thích tập Pilates và cưỡi ngựa để duy trì vóc dáng cân đối. Cô đến phòng Pilates bất cứ khi nào có thời gian, tập với phương thức riêng để có body săn chắc, dẻo dai. Với cưỡi ngựa, Melania chỉ có thể thực hành vào những ngày không có lịch làm việc. Đây là hình thức rèn luyện thể chất đang ngày càng thịnh hành, giúp người chơi tăng cường sức mạnh cơ bắp, sự kết nối với động vật, thiên nhiên, từ đó giải tỏa căng thẳng và chữa lành tâm trí. Vào những ngày không quay phim, chụp hình, Melania thường ít make up để làn da được nghỉ ngơi. Nếu cần make up, người đẹp tiết kiểu tự nhiên, nhấn vào mắt và sừng sốt màu huy. Lối trang điểm này khiến Melania trông trưởng thành hơn so với độ tuổi, song đồng thời cũng giúp chân dài quyến rũ, gợi cảm hơn. Xu hướng ủng hộ tổng thống Nga Putin ở phương Tây. Từ khi nổ ra xung đột Nga-Ukraine, nước Nga đã vấp phải muôn vàn lệnh trừng phạt khắc nghiệt của phương Tây. Tuy nhiên, trải qua hơn 3 năm chiến sự, Nga đang đứng trước nhiều thuận lợi, bao gồm xu hướng ủng hộ chính quyền của tổng thống Putin ngay trong lòng phương Tây.
Cựu Tổng thống Mỹ Trump có thể không công khai nói rằng ông ủng hộ Tổng thống Nga Putin, nhưng những động thái vừa qua của ông Trump đều rất có lợi cho Nga và Tổng thống Putin trong bối cảnh xung đột Ukraine. Điểm tựa của Ukraine ở Bắc Mỹ không còn chắc nữa. Vào ngày 15 tháng 6 năm 2024, ông Trump, ứng viên sáng giá cho vị trí người đứng đầu Nhà Trắng trong cuộc bầu cử Mỹ 2024, chỉ trích sự ủng hộ trên quy mô lớn mà Mỹ dành cho Ukraine lúc này. Ông nói nếu tái đắc cử vào tháng 11 tới, ông sẽ lập tức xử lý vấn đề đó. Trong cuộc vận động tranh cử ở thành phố Detroit, bang Michigan, trước những người ủng hộ, cựu Tổng thống Trump phê phán Tổng thống Ukraine Zelensky và gọi ông Zelensky là người bán hàng vĩ đại nhất mọi thời đại vì đã hối thúc Mỹ ủng hộ Ukraine trong cuộc xung đột với Nga trong hơn 3 năm qua. Cụ thể, ông Trump nói, mỗi lần ông Zelensky đến nước Mỹ chúng ta, ông ấy sẽ mang đi 60 tỷ USD. Ông ấy mới rời khỏi đây mấy ngày trước, mang thêm 60 tỷ USD, và giờ khi về tới nhà, ông ấy lại thông báo rằng ông ấy cần thêm 60 tỷ USD nữa. Chẳng có điểm kết thúc. Tiếp đó, ông Trump, ứng viên của Đảng Cộng Hòa trong cuộc bầu cử Mỹ sắp tới, nói tôi sẽ giải quyết việc đó trước khi tiếp quản Nhà Trắng với tư cách Tổng thống đắc cử. Các đồng minh phương Tây của Ukraine vừa nỗ lực đạt được sự viện trợ dài lâu cho Kiev do lo ngại kịch bản ông Trump tái đắc cử Tổng thống Mỹ và đảo ngược hoặc cắt giảm mạnh sự viện trợ của Mỹ cho Ukraine. Vào tuần trước, chính quyền Tổng thống Mỹ Biden đã mở rộng các bảo đảm an ninh dài hạn cho Ukraine. Cũng khoảng thời gian đó, các nước thành viên NATO đã xúc tiến kế hoạch để khối liên minh này thay thế Mỹ điều phối viện trợ quân sự cho Ukraine. Một động thái tính đến khả năng ông Trump sẽ tái đắc cử Tổng thống Mỹ. Ông Trump từng lập luận rằng chính sách của đương kim Tổng thống Mỹ Biden sẽ dẫn Mỹ tới một cuộc chiến tranh thế giới thứ ba, đồng thời hứa hẹn sẽ chấm dứt xung đột Ukraine chỉ trong 24 tiếng đồng hồ nếu ông đánh bại ông Biden trong cuộc bầu cử vào tháng 11. Cũng nên nhớ thêm rằng ông Trump không chỉ có một mình, đằng sau ông là rất nhiều tập đoàn tư bản cũng như cử tri Mỹ. Gió đảo chiều trong Liên minh châu Âu. Trong các cuộc bầu cử nghị viện châu Âu gần đây cũng xuất hiện nhiều diễn biến có lợi cho chính quyền Tổng thống Nga Putin. Tại Đức, Đảng Con Đường cho nước Đức AfD và Đảng Benitnis Sarah Wagenknecht Tân Túy đều từ chối. Dự buổi phát biểu của Tổng thống Ukraine Zelensky tại Quốc hội Đức vào ngày 11 tháng 6, hai đảng này cũng phản đối viện trợ quân sự cho Ukraine. Đảng AfD giành được 16% phiếu bầu để đánh bại Đảng Dân Chủ Xã hội, cho biết nhà lãnh đạo Ukraine cần đàm phán để chấm dứt tình trạng chết chóc, ngay cả khi việc này đồng nghĩa với phía Ukraine mất lãnh thổ. Tổng thống Putin được cho là đã gây được ảnh hưởng đáng kể với nhiều nhóm chính trị ở châu Âu thông qua nhiều phương pháp khác nhau. Hiện nay, không chỉ phái hữu ở Đức có cảm tình với Nga, mà các chính đảng khác ở nhiều nước châu Âu, bao gồm Slovakia, Hungary, Romania, Bulgaria và Pháp cũng bày tỏ thiện cảm với chính sách của Nga hiện nay. Tất cả những đảng này đều có kết quả tốt trong các cuộc bầu cử nghị viện châu Âu gần đây. Nhiều thủ lĩnh của các đảng đó, như ông Viktor Orbán của Hungary, công khai phản đối các lệnh trừng phạt áp đến nước Nga. Không chỉ dừng lại ở thái độ phản đối, nhiều chính trị gia cánh hữu trong nghị viện châu Âu cũng từ chối bỏ phiếu cho những chính sách trừng phạt nước Nga hoặc chỉ trích ông Putin. Việc này trận đấu trong một trật tự thế giới mới cũng thu hút các chính đảng nói trên. Những đảng này thường nói về các lực lượng toàn cầu hóa đe dọa chủ quyền quốc gia và bản sắc dân tộc. Các đảng này cũng ủng hộ góc nhìn của Tổng thống Putin về các giá trị gia đình truyền thống. Người dân châu Âu muốn tránh đổ thêm dầu vào lửa. Nỗi lo sợ của các cử tri châu Âu về chiến tranh khu vực hoặc chiến tranh toàn cầu là hoàn toàn có cơ sở khi xung đột Ukraine có nguy cơ cao lan ra toàn châu Âu, và nguy cơ ấy chưa bao giờ lớn đến như vậy. Giới chuyên gia quân sự nói chung nhận định rằng Ukraine ngày càng đánh mất lợi thế trong xung đột vũ trang với Nga. Theo họ, Ukraine hiện không đủ binh sĩ để kéo dài chiến sự với Nga, một cuộc xung đột làm hao tổn đáng kể nhân lực của cả hai phía. Phương Tây có cung cấp cho Ukraine một số tên lửa đạn đạo và hành trình tầm xa, nhưng Nga có nhiều tên lửa tầm xa hơn những gì NATO có thể cung cấp cho Kiev. Đã vậy, Ukraine lại không có đủ hệ thống phòng không. Do vậy, giới chuyên gia dự đoán chiến lược của NATO hiện nay chỉ cốt nhằm gây tổn thất cho Nga chứ không thể giúp Ukraine lật ngược thế cờ. Cử tri châu Âu hiểu rằng đàm phán ngừng bắn vào lúc này sẽ có lợi cho Ukraine nói riêng và châu Âu nói chung. Về phần mình, Nga đã tỏ rõ quyết tâm chiến đấu đến cùng. Crimea là chủ đề cực kỳ nhạy cảm và Nga sẽ không nhượng bộ trong vấn đề này. Nga cũng đã điều cụm tàu chiến, bao gồm tàu ngầm hạt nhân và tàu hộ vệ mang được tên lửa hạt nhân tới cảng Cuba sát nước Mỹ, một động thái được ngầm hiểu là tín hiệu về sự cương quyết của người Nga trước thái độ ủng hộ của chính quyền Tổng thống Biden dành cho Ukraine. Cử tri châu Âu không muốn tiếp tục chịu đựng khủng hoảng kinh tế do xung đột Ukraine cũng như nguy cơ phải bước vào một thế chiến mang tính hủy diệt. Phong trào phản chiến có thể bùng nổ ở châu Âu bất cứ lúc nào, từ cả cánh tả, cánh hữu lẫn phái trung dung.